Rau này chả mấy mà được cắt đâu. Ui ôi, có con sen này, thấy rau cứ bị. Ui sao? Con này chắc cắn rau đây. Thì ra con này mới là con hành rau nó hay bị héo chết làm sao phải ra con này. Ốc sên này khả năng có thì mình đi tìm thế nào. Hai con này xong mình đi tìm để bắt những con này bỏ hết rau. Đây con nữa này. Đây, nhiều hơn. Chết mấy cây rồi đây. Mấy con này. Mấy con này. Phải đi tìm kỹ này. Cắn hết rau. Ở đây mấy con này lại cả cái con sên này nữa này. Con này cắn rau ác này. Ui ui, nhiều thế. Đây hai con này, con này to thế. Wow, con này nó cắn rau hết. Đây con này to, lưỡi này nó ngoài lá rau rồi. Mấy mà hết rau. Mình phải đi tìm kỹ ra. Ơi, trời ơi, cắn mất cái cây rau rồi. Ngạn mất ngọn này. Xem nó kêu hoa. Mấy con to. Khá ngon thế. Đây có hai tuổi. Và nó cắn cả hoa, ý nó đang bò hết này. Hai con này to thế. Ui cái lưỡi nó thế này cơ mà. Đấy, hạt hoa đang lên hết rồi đây. Hoa đang lên này, nó lại cắn thế này hết thì nó gãy hết cả cây này. Con này đang làm rau. Đây con này to. Đấy, lưỡi này. Đây còn hai con này. Tinh thần to này mà. Cái này nhiều ghê. Này mà mình không bắt được thì cắn hết rau mà. Khả năng phải tìm cách để làm thuốc sinh học để trị cái bọn ốc sên này. Mấy luống rau để ngay ra. Dãy này dòng hạt cau. Để này khổ tủ đậy cũng ốc sên. Ui nhiều này mà. Ui mấy con này. Mấy con. Đây con nữa.
Nhiều thế. Thì 4 con. Rất nhiều thật đấy. Đầy mấy con nữa này. Ủa, đầy mấy con này. 3 con một chỗ này. Nó rúc vào dưới đất. Cây này cứ để nó vẫn sao ra được thôi. Tưới này mấy bông đấy, con đi hết rồi. Cứ để. Mình phải cho kích rễ lên.
Tí nữa ăn nha.
Toàn là con sen mỏng này. Con này mà nó bị bò ra vườn sau. Bò này. Ui, phải được 5-6 quả. Yêu, mi cào hăng, phải lấy ghế mới được. Yêu, tinh chín vàng ươm ngon thế. Ui, chín này. Ui, quả này to. Ui, mình phải mấy cân. Wow, được rồi. Quả này cũng đang. Ôi, cũng gần chín. Chắc hết rồi. Đây nó cứ như này thì 2 hôm là chín vàng. Thì thế mà không mấy quả này. Quả này mới ngon này. Đây. Đấy.
cái trong củ to đây mình cắt lên. Cây này nó trèo lên giữa ngọn luôn, giữa kém á, cái củ to. Chẳng củ to đấy. Củ to thế. To chứ. Củ này.
Quả này to. Chị được mấy quả? Mới 1 cân. Dạ. Mới 1 cân. Còn này ạ, có bán quả bạn. Đây là 100 một con rồi. Con đây, tôi cho một không tô không để gửi lại nhá. Không quay đây để 100 đây. Đây là chi đấy. Quả luôn đây á. Bán rẻ mà cái bà con quả kia là 15.000 2 quả cơ. Đúng thật nhưng không có ngọt, không là ngọt. Con bảo đảm với bà ngọt không ngọt một quả mưa như thế mà con bổ quả to cái đi. Con lấy lấy quả to cho chị. Ăn vào luôn. Ai xả đấy. Ai xả đấy bà ơi. Quả này Không lấy cái này quả này. 20.000 quả to tương. Đây, mấy 1 cân xả nhỉ? Đây. Bán 15 đã. 15.000 quả này, mới lấy cân địa bàn 15.000 quả này. Chứ thôi, vừa bán quả tặng về rẻ khỏe lâu. Bán vừa tặng. Bán rẻ khỏe lâu. Đấy, quay Bà lấy 1 cân chứ. 1 cân. 1 cân hay là 10 lạng, còn gọi là 10 lạng. Ok. Cho chị Thảo lên trang nhất. Cho bà Trang lên khu vét anh ngắm này này. Biết thôi. Là thích trang gì là được trang đấy. Nào mà xanh đỏ tím vàng. Thành đúng nhá. 5 giờ. 5 giờ rồi. Bà cầm con. Rồi, bà xin cảm ơn. Xin bà nhé. Cảm ơn bà. Vâng, 3B nhé. Ok. Tương giá coi nhìn cái màu đấy nó mềm giá hơn làm sao mà. Mua 2 cân sả. Vâng, bà ơi, bà sang đây bà ở với con. Tôi vào mua 2 cân sả. 2 cân sả bà. Sả ngon quá này. Vâng, con vừa mới cắt xong đấy bà. Sả ngon quá này. Cho bà 2 cân. Về bà bán hàng. Ba mà nấu thịt chó. Thịt chó, ngan, gà đều lục. Thế bà tinh thủ to à? Cái 2 cân hả bà? Để con cân nữa. Phần được à? Tính bà 2 cân nhá. Vâng. Đấy, thêm cân tươi cho bà. Cân tươi 30.000 bà. Đây, ba trả tiền đó. Xin bà nhá. Cảm ơn bà. Mẹ con bò đéo nào là thấy đéo nào.
bán đi quay không bán. Có xảo không ạ? Lấy xảo. Con gửi cô. Chị thích. Bán ra đấy. Mẹ đây cũng Buồn quá. Phải lại lên quay chứ. Đi hết ạ. Vâng. Trồng xả ngon rồi. Mình cắt xong. Đi ra đây xem bọn làm gì là ngon lắm. Xả tươi. Đây còn 3 quả đu đủ bà lấy nốt cho con. Bà lấy á? Ngọt lắm. Nói hết. Lấy tiền gì? Giá bà luôn, giá bà. Giá bà như mình vậy. Nước bà hai vàng luôn á. Và tôn đại. Đây, tăng lên. Cái này là 4 cân đấy. Bảy 4 cân là 60.000. 60.000 để bó đủ này đi là tôi không lấy được là 30.000. Là giờ chẳng là đi xuống đi là 90.000 là là lấy này. làm nữa bây giờ là cái hết cả. Cả cầm con đi ra. Mấy cái đồ ơi. Con gửi bà. Cảm ơn bà nhá. Rồi, ba đây ạ. Thôi, con lấy bỏ rồi. Để đợi cháu đi xong rồi con lấy. Để cháu với bà hả? Đúng rồi. À đây tí là lại uống đâu. Về đây. Ôi, ngon là đúng rồi.